trông thật hay, trông buồn cười ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Xui yeah. Còn bên đường bà thì nội với bà cô với bên tộc binh nhà gái thôi yeah. Đây là cũng không về anh xui đây ông nội nói ông ngoại không về hơn để mình chúc cho cháu chúc đỉnh là tiền trong năm hạnh phúc yeah. Anh để tưởng mình cơ bây giờ bên đây cũng sắp đặng vui vẻ con cháu không có bảy không không
có hai tay cũng như có tay mà không cần. Nó có hộp luôn. Phải hai tay, con cầm hai tay. Rồi với bà nội, bà nội đi nữa. Bà ngoại, bà ngoại. Bà ngoại, bà ngoại. Rồi. Ngoài. Ngoài. Thôi bà ngoại. Bà ngoại xây con đây chứ bà ngoại xây. Rồi bà ngoại ơi, dùng chúc mừng. Cảm ơn bà ngoại. Cảm ơn hai con ha, chúc mừng hai con trong lòng hạnh phúc nè. Bà nội cũng chúc mừng hai con, rồi cho nó hạnh phúc. Bà nội ai đưa tay nó luôn, đưa tay cho nó nhận luôn, nhận đưa tay đi. Rồi đó, ờ. Rồi giờ tới bà ngoại nè. Bà ngoại. Con đưa chỉ đưa tay ra. Thì ở nhà tôi nó 11 giờ mới tới. Dạ không, hôm nay đi cũng được. Dạ đi nhanh. Dạ. Chị đâu, chị hai đâu mà chú không có cái túi cho em à, chú đâu có cái túi đi. Đó, chị hai đó, chị hai đó, chị hai đó. Qua nhìn đây con. Rồi, hai. Rồi. Chị hai cũng có quà nữa. Rồi, có chứ con. Anh được không? Sao phải chưa? Rồi, rồi. Rồi, chị sáu vô cái nữa. Sáu, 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 giữ thùng nha. Không có cho nhà, không có cho tiền ha. Rồi, sáu ơi, nhìn đây anh, sáu lên nè. Thứ sáu vô sáu, nhìn đi. Rồi, hai, sáu, sáu. Rồi. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Vợ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Và một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua.
khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi em ơi, anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình lại rất gần nhau. Gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau như cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy, thầy bói phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đang. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Là nhất miền Tây, hiền ngoan dễ thương thật thà. Anh chàng trai nhà quê, đồng sâu ruộng xa xóm hôm. Ôm tương tư nhiều đêm mong kề bên đưa đón mai này. Mặt ngoài còn e nên anh đâu dám tỏ bày. Ơi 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 họ ơi, thương sao mà không nói nhớ trầu nhanh bước qua, con tay gật đầu thưa má ba. Hai bên ngày lành mình kết thông gia, từ đây trên dưới một nhà. Nguyện hương mang nồng ta có đôi, răng long bạc đầu mong thế thôi. Hai tiếng vợ chồng ngọt bùa chia sớ mình ơi. Nghe đồn á, hình như có ai thương tôi mà không dám nói đúng không? À, thì tại gì? Tại gì? Con trai gì đâu mà nhát như thằng đứa vậy? Lạng quẹn mai mốt là tôi sao? Tôi sao? Tôi đi về á. Mày ơi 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 họ ơi, thương sao mà không nói với em một lời. Ơi ơi họ ơi, anh đây từ lâu đã thất em rồi. Hôn hân chào đón lần đẹp quý vị khách quý, chúng ta có mặt tại Tư Gia trong buổi lễ tân hôn của chú rể Minh Trí, sánh duyên cùng cô dâu Minh Châu. Lời nói đầu tiên thì Thanh Niên cũng xin thay mặt cho hai gia đình gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào thân thương nhất ạ. Kính thưa quý vị khách quý, trăm triệu hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhầm chỗ. Những người ta từng gặp không một người là ngẫu nhiên. Phải có một mối lương duyên thì chúng ta mới có thể gặp nhau và thành vợ thành chồng. Như ông bà xưa ta có câu, tu trăm năm mới đi chung thuyền và tu ngàn năm mới làm vợ làm chồng. Đã cùng nhau trải qua những ngày tháng yêu đương, hẹn hò lứa đôi. Giờ đây, những cánh thiệp hồng đã nằm trên tay toàn thể quý vị khách quý đến để minh chứng và chúc phúc cho đôi anh chị Minh Trí và Minh Châu của chúng tôi. Và giờ phút này đây, không để cho chúng ta chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời quý vị khách quý chúng ta cùng nhau vang một tràng pháo tay thật lớn và nhìn về phía Cộng Hòa chào đón đôi tân lang tân lưu xinh đẹp nhất, khả ái nhất ngày hôm nay. Hãy subscribe cho
ơn sinh thành của ba và mẹ. Chính họ đã yêu thương và vun vén cho tình yêu tuyệt đẹp này. Một lần nữa chúng tôi xin trân trọng kính mời đại diện chủ hôn họ nhà trai, cũng là song thân của chú rể Minh Trí, ông Nguyễn Chí Tâm cùng với bà Ngô Thị Hường bước lên sân khấu. Và tiếp theo ngay sau đây, chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời đại diện họ nhà gái cũng là song thân của cô dâu Minh Châu, ông Nguyễn Khoa Thoại cùng với bà Thủy Thị Hồng Trâm bước lên sân khấu. Dạ vâng. Và trên sân khấu tình yêu của chúng tôi giờ đây là sự hiện diện của đại gia đình cô dâu và chú rể. Một lần nữa, đại gia đình xin gửi lời chào nồng nhiệt đến toàn thể quý vị khách quý. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý, và ngay sau đây cô dâu và chú rể sẽ cùng nhau tay trong tay thực hiện nghi thức đầu tiên, đó là nghi thức rất quan trọng trong cái tiệc trọng đại này, nghi thức xót rượu hạnh phúc. Xin mời hai anh chị ạ. Rồi nồng ấm đã được từ từ sắp vào đây. Đó cũng chứng minh tình cảm cô hai anh chị sẽ luôn đông đầy và hạnh phúc. Thả thấp tay xuống. Đâu có che cái mặt. Rồi. Và chú rể sẽ cùng nhau dâng những ly rượu nồng ấm này đến với song thân để tỏ lòng biết ơn, kính mến. Gánh nặng cuộc đời vui mừng hiện rõ trên gương mặt của hai họ đúng không ạ? Thanh Hiền xin mời toàn thể quý vị khách quý ở phía dưới chúng ta hãy cùng nâng ly chúc mừng cho hai họ và đặc biệt chúc mừng cho hai anh chị trăm năm tình duyên mãn bạc đầu nghĩa phu thê được không quý vị? Thanh Hiền sẽ đếm 1, 2, 3 chúng ta cùng lên vô chúc mừng nha. 1, 2, 3 vô. Dạ. Con xin phép mời hai gia đình mình chạm ly với nhau được không ạ? Dạ mình chạm ly với nhau để kết thêm tình thông gia. Dạ. Xin thay mặt cho toàn thể quý vị khách quý chúc cho hai gia đình của chúng ta gắn bó càng thêm bền chặt, luôn luôn vui vẻ hạnh phúc và tràn ngập đầy tiếng cười. Vòng tay qua yêu. Đúng rồi. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, tấm lòng sâu sắc của mình với anh. Bánh này xin được cắt ra sáng như trăng sáng của ta với mình. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý, ngày hôm nay là ngày 27 tháng 10 năm 2024, cũng nhằm ngày 25 tháng 9 năm Giáp Thìn, năm 25 tháng tốt mà hai anh chị đã chính thức thuộc về nhau. Một lần nữa, xin chúc cho hai anh chị sẽ được trăm năm hạnh phúc, sang năm đầu bạc. Xin cảm ơn hai anh chị rất là nhiều. Dạ. Rồi, trước khi gửi trả hai anh chị với vòng tay yêu thương của toàn thể quý vị, ngay sau đây trước sự chứng kiến của tập thể quý vị, cô dâu và chú rể sẽ cùng nhau tặng cho tập thể quý vị một món quà tràn đầy ý nghĩa mà chúng ta chưa từng thấy bao giờ. Dạ, món quà tinh thần tràn đầy ý nghĩa quý vị khách quý ơi, để thay lời cảm ơn dành tặng cho tập thể quý vị khách quý, chúng ta đã dành nhất thời gian quý báu không ngại đường xa xa xôi đến với gia đình, thì cô dâu và chú rể sẽ cùng nhau trao nhau một nụ hôn thật là nồng ấm và thật là ngọt ngào trước sự chứng kiến toàn thể quý vị ạ. Rồi, xuất sắc mà ảnh là người bị dựng sân khấu rất là tuyệt vời nha quý vị ạ. Bây giờ Thanh Hiền sẽ đếm 1, 2, 3 quý vị khách quý ở phía dưới á, chúng ta vui lòng mổ tay giùm em nha, mình nghe chữ ba mổ tay, trên đây nghe chữ ba cái thằng hôn ha. 1, chuẩn bị nha, nghe ba mổ tay nha. 2, 2 rưỡi em chưa lo chỉ cho anh một lòng, còn bao
ơn sự hợp tác rất là nhiệt tình của con dâu và chú rể. Rồi xin gửi trả con dâu và chú rể gửi với vòng tay yêu thương của toàn thể quý vị. Và xin cảm ơn toàn thể quý vị. Xin kính chúc toàn thể quý vị một buổi trưa thật ngon miệng và thật ấm áp tại Tư Gia. Vì buổi tiệc ngày hôm nay, thời tiết rất là khắc nghiệt, nhưng sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị là niềm vui và niềm tin hạnh của hai gia đình và đặc biệt của hai chị. Em xin cảm ơn cả gia đình mình rất là nhiều. Ngựa ô kiều hòa rước em về nhà, son sắc câu thề nghĩa tình phu thê. Hò khoan điều lý nồng nàn cô gái anh thương, ấy sao mà thương. Cầm tay mình đi bước trên lề đường, váy cưới xinh đẹp em là cô dâu đẹp nhớ. Tương lai từ nay về sau chẳng lo nắng mưa dãi dầu, mình cùng bên nhau đến giấc mộng đâu. Mình chung đôi tơ hồng xe duyên để hai ta chung lối, chẳng có gì hoang mang. Con chầu anh sang thương với mẹ cha, xin qua anh rước nàng. Tình nam duyên bắc ý à, gặp rồi yêu rồi thương nhau quá. À ơi điều ly chung tình, cái tình trăm năm nên nghe chồng. Ngựa ô kiều hòa rước em về nhà, thề nghĩa tình phu thê. Hò khoan điều lý nồng nàn cô gái anh thương, ấy sao mà thương. Cầm tay mình đi bước trên lề đường, váy cưới xinh đẹp em là cô dâu đẹp nhớ. Đường lại từ nay về sau chẳng lo nắng mưa dãi dầu, mình cùng bên nhau đến giấc mộng đâu. We'll be right back.
vời vời, mà sao tâm tư anh thấy dời dời. Tâm xong một năm không dư, giờ là 30 Tết. Tình à tình người gấp không thể xong. Nếu em không phiền thì cứ yêu anh nhiều, vào nhà còn con xe quay cắm lo cho em. Tết nay không sợ nghèo nỡ mai đây nợ nhiều, để dành năm sau nay lưng anh gánh cho. Năm nay mình cứ đi chơi đi, ngày nào mình cũng đi chơi đi. Tiệc tùng hay quần áo mới, chỉ cần em thích thì có anh lo. Tới đi em ơi, đời có bao nhiêu xuân, đằng nào cũng thế, năm sau cũng phải cày tết. Hôm nay xuân mà 5 ngàn à, vậy là anh có 5 ngàn à. 1 ngàn lì xì cho cháu, 1 ngàn mua bánh, 3 ngàn yêu em. Tới đi em ơi, đời có bao nhiêu lâu, giờ này chơi tết, năm sau mình tính. Em nữa là vừa một mầm, năm nay anh không có quà nhưng anh có sổ hộ nghèo chục năm. Nhà ông chính mới bán đàn bò, mua vàng trắng đám cưới thằng cò. Anh thì không có đàn bò đâu, việc bàn gì cho em ăn no. Có con quay cùng bán đi cầm, mà sắm cho em xong vẫn đôi đầm. Hết tiền xin thêm mẹ cha, đa đi đà em có dám không. Hết năm nay anh ráng đi mặn, nợ tối năm sau cũng sẽ dơ dần. Tết nào em cũng được vui, theo anh gì em có dám không. Nhưng em không quyền thì cứ yêu anh nhiều, con xe quay cắm lo cho em. Tết nay không sợ nghèo nỡ mai đây nợ nhiều, để dành năm sau nay lưng anh gánh cho. Tết năm nay mình cứ đi chơi đi, ngày nào mình cũng đi chơi đi. Tiệc tùng hay quần áo mới, chỉ cần em thích thì có anh lo. Tới đi em ơi, đời có bao nhiêu xuân, đằng nào cũng thế, năm sau cũng phải cày tết. Năm nay xuân mà 5 ngàn nè, vậy là anh có 5 ngàn. Mà có cô bác có thấy không, chú rể với cô dâu đúng là một cặp quy lương xứng đôi vừa lứa. Vợ hồng ép lão sẽ đánh nước sẽ duyên cho ai đứa nên vợ nên của đại gia đình. Những chút thời gian quý báu đến cùng cũng vui tiệc hôm nay. Xin chúc quý khách dùng một bữa tiệc thật ngon miệng. Trong quá trình đẩy có điều gì sơ sót xin quý quan khách hãy bỏ qua. Và gặp MC duyên dáng đăng ký bài hát để giúp vui chương trình anh cho bữa tiệc hôm nay thêm thần sôi động. Một lần nữa thành danh xin cảm ơn.
sông có cô em hát nghe đậm tình, miền Tây sông nước chốn hữu tình anh đừng làm thương. Anh trai Thành Đô anh có thương thiệt không, đừng có dài dòng cho em đầy lòng ngóng chờ mong. Em nơi miền quê có tấm lòng son sắc thật thà, đừng đem dối trá em thương quá rồi lại đi xa. Sao cứ dài dòng mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Thương là thương nhiều không chớ chuyện chi cứ phải lòng vòng, em là em chờ mong thương mỗi mòn anh có biết không, chờ ngày anh bước sang. Nhận sinh kết duyên đôi mình,
cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi thuốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi thuốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Thật đẹp như mơ. Giấc mơ ngọt ngào vượt chung dương sóng nhấp nhô con thuyền vui đời. Đã đây một trời hoa bướm lãng du phiêu bồng, tình nồng nớt say cùng năm tháng đêm bao chân trời, nơi hẹn hò lứa đôi xin mãi yêu nhau hoài. Một ngày tươi sáng nắng lên tràn hoa cho đời thiết tha, mộng đẹp yêu dấu ước mơ ban đầu. Vườn hồng núi mây bay bồng, dắt đưa em vào mộng thần tiên mênh mông. Suối ru em dì dào giấc mơ ngọt ngào, bướm hoa gọi chào kìa nhịp đời xôn xao. Vượt chung dương sóng nhấp nhô con thuyền vui đời. Đã đây một trời hoa bướm lãng du phiêu bồng, tình nồng ngất say ban đầu quyền thề.
mãi say mơ, tựa con sóng nghìn năm mãi